Người cha hạnh phúc, nhảy cẫng lên sung sướng khi nhìn thấy con gái về. Gương mặt khắc khổ bao năm, bỗng sáng bừng hạnh phúc và nhảy cẫng lên như một đứa trẻ khi thấy con gái từ phương xa trở về. Những ngày tháng làm việc vất vả, chắt chiu là để chúng ta mang một chút thành công, một chút hạnh phúc về chia sẻ với gia đình. Cha mẹ không cần quá lớn, họ chỉ cần cái ôm thật chặt từ những đứa con yêu thương. Hãy về nhà đi bạn nhé. Khi đấng sinh thành sinh ra ra đời, cảm ơn ông trời cho ta kiếp người. Phải sống thế nào để cha đừng buồn, sống thế nào để mẹ được vui. Tình cha bao la như núi cao ngang trời, như biển mênh mông, chỉ cho ta lớn lên. Chỉ một giây thôi nhắm mắt quên cuộc đời, hãy nghĩ suy lại những việc làm tốt.